Hay như này mà lại hết rồi. Ôi chết rồi, vào game mà ra nữa. Vào game rồi. Vào game anh em ơi, vào game. Ô sao con chuột lại đi rừng này? Ý, không phải tôi không nói được gì, đơn giản là tôi không thích nói. Ngày mai là biết hết. Nói nhiều mà làm gì đúng không? Nói nhiều giải quyết được cái gì đâu. Ngày mai là rõ mà. Anh chuột level 2 đã canh rồi. Giết được không anh ơi? Ui dồi anh chuột hay quá, nhưng anh chuột đổi mạng nó làm gì phí vãi. Nó có tele mà anh chuột. Phí quá anh chuột ạ. Ở đây câu máu nó hết máu là nó cũng tự thua rồi. Tele đâu? Đây rồi, tele rồi, đang lại là tele này. Làm tí máu hả không? Xin tí huyết. Xin tí huyết. Xin tí huyết ngay. Cắm mắt là đề phòng bị ganh. Ui giời, chém nó nát người. Chém ngay. Gục ngã ngay. Ra nữa út. Darius bét bổ củi. Các ông cứ nói gì nói đi. Tôi sẽ mai tôi sẽ chứng minh bằng chứng. Ok. Tự nhiên ông lại ôi sao ông ấy đứng nhiên lại một nhịp về làm cái quy không đam. Đùa không. Trong cái rủi tôi tưởng ông AFK cơ. Hên thế nhở? Trong cái rủi lại có cái hên à? Phí quá, sao cũng mất hết lính rồi. Pha 14 con. Anh em cứ để ý Facebook của tôi nhá, mai tôi đăng ảnh là mọi người biết ngay mà. Mai tôi đăng ảnh. Khổ quá mấy thanh niên. Người ta donate, người ta thích xem stream, người ta quý, người ta donate. Mấy ông gặp mấy ông lại bọn xin nó đau đầu. Các ông có donate thì như người ta không, các ông kêu giờ lại còn thể loại này thì chết không. Thằng mắt đã. Đấy, anh Hiếu đẹp trai donate tận 10 đô. Đấy, ông em thấy không? Anh Hiếu đẹp trai donate 10 đô. Cảm ơn anh Hiếu nhá. Đấy.
Các ông mấy ông ấy cứ thích thì người ta donate đấy, mấy ông này không được, mấy ông gato bó tay. Mấy ông kiểu càng tỏ ra xỉa sói ấy, mấy ông càng tỏ ra xỉa sói, người ta càng donate, mấy ông càng ấy càng cay, sợ thật. Mấy ông quỳ, mấy ông này càng xỉa sói, mấy anh càng donate, bó tay. Mấy ông này mà sang xem các ông ấy, các ông muốn các ông sang The Week, sang xem stream The Week đi, người ta có hẳn chức năng donate luôn đấy, không phải donate như kiểu tôi donate thô sơ đâu. Thánh thánh vét xịt rồi, công nhận em vét xịt, có may lưỡi vẻ không được dài lắm, may lưỡi có vẻ không được dài lắm. May lưỡi có vẻ không được dài lắm, đành phải tự thân vận động thôi anh em ạ. May lưỡi có vẻ không vét được nhiều, là đành tự thân vận động. Anh em cày thuê mua nick hay là xóa thông tin tài khoản liên hệ vào Facebook tôi nhá. Tôi chỉ để dùng Facebook duy nhất, một fanpage duy nhất thôi. Trên màn hình có hết rồi đấy. Vãi cả Hiếu là ngày trâu đấy, quỳ mấy ông. Chỉnh mấy cái này đã. Tắt đi cho anh em xem đỡ giật, đỡ nhìn, đỡ vướng mắt. Ui, không chết kìa, ông nó cầm chiêu đốt. Rồi đậu xanh rau muống, tí máu à, hay thế nhở, người anh em cầm chiêu đốt hay quá, hay quá, tự nhiên cầm chiêu đốt hay quá người anh em. Ôi đừng, ba làm gì mới có mấy người anh em bảo ba làm gì để lấy view vậy, đùa. Công nhận ba làm cái gì nó mệt à. Hay quá. Hello anh Hiệp nhá. Công nhận này, có ông Hiển, có ông bạn Hiển Minh cũng bảo là mấy ông chửi người donate thì sao không donate thì cho nó hiện lên. Bây giờ mấy ông này chỉ thiếu mỗi chửi việc, thiếu mỗi nước chửi người donate thôi anh em ạ. Chết cười mà. Ôi chết rồi, bị ganh rồi. Ôi xong rồi, Xuân này con không về rồi. Quá đông, quá nguy hiểm. Ôi xong rồi. Ôi dồi ôi sao đông thế.
kéo cả hang cả hốc lên này chết à. Ui, game này lưỡi ngắn lại còn bị giết rồi chết. Lưỡi ngắn lại còn bị nhảy chết. Nguy hiểm quá. Ui, buồn cười quá. Cảm ơn bác Anon nhá. Chết cười mất. Mấy ông fan trầu đâu vào, cứ vào spam bạn người ta lại càng donate. Mấy ông có gato không? Idol trâu cũng để donate mà. Mình nhớ là trâu cũng để donate mà. Mà thủ thuật của Châu chỉ che mắt những người không biết về Facebook thôi. Anh em cứ từ từ lên báo là anh em biết ngay. Chết ngay, lại ganh tôi. Em có làm gì đâu, tại sao lại ganh em? Ganh em làm chi cho con tim hao gầy rồi chết cả hai. Ganh em làm chi cho con tim hao gầy. Và mấy ông fan phong trào mà, để xem mấy ông fan phong trào và mấy các ông vào, các ông khóc thuê được bao lâu. Buồn cười thật, mấy ông này idol châu của các ông ấy cũng để donate, xong không hiểu sao các ông cứ vào stream của mình khóc thuê. Nhỏ đấy mà trong sạch. Chết cười. Fan City Châu. Đấy, người anh em fan Châu ấy. Người anh em fan Châu, cớ sao donate cho tôi? Người anh em fan Châu donate cho tôi làm gì? Người anh em cớ sao donate cho Châu? Cho tôi, sao không sang mà donate cho Châu kìa? Idol Châu của các bạn cũng để donate đấy. Sao các bạn không chạy sang mà bảo ăn xin đi? Chết cười. Vì mấy thanh niên không hiểu sao idol Châu cũng để donate ở dưới mà mấy thanh niên lại không sang mà khóc thuê cho ngày Châu ở đấy, cứ sang đây khóc thuê. Mấy anh em cứ sang đây khóc thuê làm cái gì? Tăng view cho tôi à?
Mấy anh em cứ sang đây donate hộ chết cười chứ. Về mà donate cho ngày châu của anh em đây. Ngày châu của các bạn cũng để donate giống như mình ấy, ngày xưa ấy, có để donate đâu. Từ khi mình stream bắt đầu học theo để donate. Bác Anon Chôn rồi. À cái em mà cái e tăng mắc là được xuyên giáp mà. Cái e tăng mắc là xuyên giáp mà. Đấy anh em xem stream đấy nhá, thấy tôi có định nọt gì không? Sẽ cười. Đấy. Anh em rõ rồi, đừng donate cho tôi. Bạn Phan Châu bạn donate cho tôi làm cái gì nhỉ? Mãi cả bạn Phan Châu ấy. Phan Châu bạn donate cho tôi làm gì? Bạn donate cho tôi, fan của bạn lại càng hết bạn đấy bạn ơi. Ở hôm nay Zoom mình đông vui phết, mai Zoom mình loạn phết. Đấy. Zoom mình may rất là đông vui, rất là loạn. Rõ ràng là idol châu của bạn cũng để donate, tại sao bạn không về bạn donate cho ngày châu của bạn mà bạn lại qua đây donate làm cái gì? Ngày châu của bạn có để donate kìa. Ngày châu của bạn để donate mà bạn lại không về donate cho ngày châu của bạn mà bạn lại vào đây donate. Mình tại sao bạn không ủng hộ donate cho ngày châu của bạn? Đấy. Tại sao hả thế? Tại sao thế hả bạn? Tự nhiên cũng fan châu vào donate cho mình mới chết cười. Không biết bao nhiêu anh em, bao nhiêu khán giả đây đang xem mà rất là buồn cười không? Rất là buồn cười ngày châu, fan của ngày châu. Bạn cứ mạnh mẽ lên. Bạn là fan S Châu, fan S Châu cứ mạnh mẽ lên. Tôi sẽ dùng tiền donate của bạn để tổ chức event cho anh em. Rồi. Không chạy đi xin. Triple kill. Ui qua là kill của tôi. Qua là kill của tôi. Trời ơi, qua là kill của tôi. Qua là của tôi mà. Trời ơi, skill. Trời ơi, anh em ơi, tại sao? Tại sao như thế anh? Tại sao em mất rồi? Tự nhiên đang nghèo ở trên top, tự nhiên đang nghèo đang không biết làm gì các bạn, tự nhiên lại được lên anh em fit tiền cho. Chết cười mất. Em đang nghèo các bạn, em đang nghèo tự nhiên lại được ấy. Đang nghèo tự nhiên lại được mấy ông lên top fit cho. Đâu rồi fan Châu đúng nhỉ? Bạn fan S Châu đâu rồi? Gây cười cho anh em tiếp đi ạ. Bạn fan S Châu ơi.
Bạn Fanes Show đề nghị gây cười cho anh em tiếp đi. Bạn Fanes Show. Lulu đâu rồi? Ôi Lulu. Cứ cổ ngay. Dám hư. Chết cười. Nhà không có gì ngoài giáp anh em ạ. Giáp rất nhiều. Đánh vào chỉ có đau tay, gãy tay mà thôi. Nói chung là anh em không phải người trong nghề, anh em chưa hiểu được. Mai các bằng chứng là anh em hiểu. Chết cười. Đồng đội tôi đâu? Đồng đội tôi đâu? Tí lên cái giáp gai nữa. Ôi nhà không có gì ngoài giáp. Quá chào, quá chào. Đấy anh em. Ui ôi, triple kill đang phải bả sướng. Ok, đánh nhầm người rồi. Ui ôi chết rồi, Draven cũng triple kill rồi. Ui qua là kill. Ui rồi ôi người anh em đánh nhầm người rồi. Đánh đi, đánh đi. Mọi người trêu á. Vui tính quá. Chết cười. Phan Châu donate không có là gì so với bao nhiêu người anh em đã donate mà tôi phải xin ông Phan Châu. Ui đông thế. Ui đông thế. Là bu ti. Một ông. Một em tiếp. Nào triple kill rồi, thí sinh tiếp theo. Đây rồi. Qua là kill. Ui ok penta bị. Ui penta. Ô sao double kill? Penta mà. Ở đây penta rõ ràng mà. Định mệnh. Penta mà, định mệnh anh em ơi. Tôi đâu penta cơ mà. Quả được penta mà lại không mà lại tính là double kill mất chết. Penta không chính thức rồi, đen quá. Ok cái gì? Ôi giết đi, đúng rồi, hay. Lên tiếp cái giáp gì giờ là nhà mình con giáp này giờ lên tiếp cái giáp gì á? Giáp cai ngục rồi. Giáp cai ngục rồi, giáp liệt sĩ này là giáp gai rồi. Lên cái gì tiếp ta? Mình phải lên giáp. Lên nhà nó không có gì đây rồi, làm nốt quả giáp thiên thần này. Nhà không có gì ngoài giáp. Lên đồng hồ cát thì hơi trôn quá. Rồi giáp thiên thần, nhà không có gì ngoài giáp.
nhỉ, giáp lửa cũng hay đấy. Thử hay là chơi kiểu giáp lửa nhỉ. Được, giáp lửa anh ơi. Ui nhà 302 giáp anh em ạ, nhà không có gì ngoài giáp này. Đi farm nốt cái giáp. Đùa Phan Châu qua đây tăng view của tôi à? Đâu lên baron anh em ơi. Ôi dồi đợi em, bác solo à, sao bác mạnh mẽ thế? Bác mạnh mẽ thế, bác đợi em tăng cho nó nào. Bác ra số 20 canh tem à. Rồi bác để em tăng cho, bác làm gì thì làm. Thế rồi, lại búp tôi. Búp tôi. Kìa. Búp em. Rồi. Xa quá, Blitz chạy nhanh quá. Đây. Đây con hàng rồi. Lulu đâu ulti đi đại ca. Lulu không ulti sớm hơn nhỉ? Lulu không ulti thôi. Ui giời chết rồi, ông ấy không ulti, ông ấy trôn game rồi. Ông Lulu ông trôn game mà ông không ulti, không làm gì chết à? Ulti còn nguyên. Trôn game rồi. Ok, ra số 20 canh tem GG. Ui ra số cái gì đấy? Ra số 20 canh tem. Đây rồi. Ôi sao mọi người anh em. Ui trời ơi. Người anh em 20 canh tem rồi. Người anh em ra số 20 canh tem rồi, kinh quá. Ui rồi ôi, nhà không có gì ngoài giáp, đá có được bao nhiêu máu đâu người anh em. Anh em cày thuê mua nick hay là xóa thông tin tài khoản liên hệ tôi nhá. Ui rồi đánh nhà, đấy đánh nhà ngay. Người ta gọi chỉ đưa ra một chút hy vọng rồi buông lơi thôi.